Ai đã từng xem phim tài liệu về động vật hoang dã? Những thước phim ấy không chỉ đơn thuần là giải trí, mà còn mở ra cho chúng ta một thế giới tự nhiên đầy bí ẩn, nơi mọi sinh vật đều phải chiến đấu để tồn tại. Khi ngồi trước màn hình, ta như được đưa đến tận thảo nguyên châu Phi rộng lớn, nơi những câu chuyện sinh tồn diễn ra mỗi ngày, không có kịch bản, không có diễn viên, chỉ có bản năng và quy luật tự nhiên. Xin sư tử rình linh dương thật hồi hộp, từng bước chân nhẹ nhàng, từng cái liếc mắt sắc lạnh của sư tử đều khiến người xem nín thở. Sự căng thẳng dâng lên khi khoảng cách giữa kẻ săn mồi và con mồi ngày càng rút ngắn. Đó là khoảnh khắc mà cả thiên nhiên như lăng đi, chỉ còn tiếng tim đập của những sinh vật đang đối mặt với số phận. Linh dương ngây thơ, gầm cổ, không biết hiểm nguy đang rình rập. Chúng sống theo bầy đàn, tận hưởng những khoảnh khắc yên bình hiếm hoi trên thảo nguyên. Đối với linh dương, mỗi ngày trôi qua là một cuộc chiến thầm lặng giữa sự sống và cái chết, dù chúng không hề hay biết. Sự bình yên ấy chỉ là tạm thời, bởi thiên nhiên luôn ẩn chứa những bất ngờ không lường trước. Đột nhiên, sư tử từ bụi cỏ lao ra, bụng đói con cào, xem linh dương là bữa trưa. Sự bùng nổ của sức mạnh và tốc độ khiến mọi thứ trở nên hỗn loạn. Trong khoảnh khắc ấy, bản năng sinh tồn của cả hai loài được đẩy lên đỉnh điểm. Sư tử không chỉ săn mồi cho riêng mình, mà còn vì cả bầy đàn đang chờ đợi phía sau. Cuộc rượt đuổi bắt đầu, một bên chạy để sống, một bên đuổi để tồn tại. Từng bước chạy của linh dương là nỗ lực tuyệt vọng để giữ lấy sự sống, trong khi sư tử dồn hết sức lực để không bỏ lỡ cơ hội hiếm hoi này. Đó là cuộc đua không khoan nhượng, nơi chỉ một khoảnh khắc chậm chân cũng có thể quyết định số phận. Sư tử không ác, chỉ đang sinh tồn, nuôi sống bầy đàn. Đằng sau mỗi cuộc săn là những chú sư tử con đang chờ mẹ mang về thức ăn. Đó là vòng quay của sự sống, nơi mỗi cá thể đều đóng vai trò quan trọng trong sự tồn tại của cả đàn. Sự khắc nghiệt của thiên nhiên buộc chúng phải mạnh mẽ, phải không ngừng chiến đấu. Nếu linh dương thoát, nó sống thêm một ngày. Nếu sư tử bắt được, nó có bữa ăn no. Mỗi lần thoát chết là một lần linh dương trưởng thành hơn, cảnh giác hơn. Còn với sư tử, mỗi lần thành công là một lần duy trì sự sống cho cả bẫy. Đó là sự cân bằng mong manh giữa hai thái cực, kẻ săn mồi và con mồi. Xin tưởng này tàn khốc nhưng đẹp, cho thấy quy luật sinh tồn. Thảo nguyên châu Phi không chỉ là nơi của những cuộc chiến sinh tử, mà còn là bức tranh sống động về sự đa dạng và phong phú của tự nhiên. Mọi khoảnh khắc đều chứa đựng cả sự khốc liệt lẫn vẻ đẹp kỳ diệu. Không có đúng, sai, chỉ có sự sống. Ở đây, mọi sinh vật đều tuân theo bản năng và quy luật của tự nhiên. Không ai là kẻ xấu, không ai là người hùng. Tất cả đều là một phần của vòng quay bất tận, nơi sự sống và cái chết luôn song hành. Mỗi con vật là diễn viên trong vở kịch thiên nhiên. Từ chú kiến nhỏ bé đến sư tử hùng mạnh, tất cả đều góp phần tạo nên bức tranh hoàn chỉnh của hệ sinh thái. Mọi hành động, mọi lựa chọn đều ảnh hưởng đến sự cân bằng chung, dù là nhỏ nhất. Cố nuôi linh dương nuôi sư tử. Đó là mối liên kết chặt chẽ, không thể tách rời. Mọi mắt xích trong chuỗi thức ăn đều quan trọng, đều góp phần duy trì sự sống cho cả hệ sinh thái rộng lớn này. Một vòng tuần hoàn đơn giản nhưng sâu sắc về sự sống và cái chết. Từ khi sinh ra đến lúc rời khỏi thế giới, mọi sinh vật đều trải qua hành trình riêng, góp phần vào sự tiếp nối của sự sống. Đó là bài học lớn mà thiên nhiên muốn gửi gắm cho con người. Hãy trân trọng từng khoảnh khắc, từng sự sống quanh ta. Không phải câu chuyện cổ tích, mà là thực tế tự nhiên. Ở đây, không có phép màu, chỉ có sự thật trần trụi của cuộc sống hoang dã. Mỗi cảnh quay là một lát cắt chân thực về thế giới, mà con người chỉ có thể quan sát từ xa, nhưng lại chứa đựng những bài học sâu sắc về sự tồn tại. Mỗi liên kết ăn và bị ăn này gọi là chuỗi thức ăn. Đó là hệ thống phức tạp nhưng hoàn hảo, nơi mọi sinh vật đều có vai trò riêng, không ai có thể tồn tại một mình. Chuỗi thức ăn là minh chứng cho sự phụ thuộc lẫn nhau giữa các loài, là nền tảng cho sự phát triển bền vững của tự nhiên. Sợi dây vô hình kết nối mọi sinh vật từ cổ đến sư tử. Đó là sự gắn kết không thể tách rời, là minh chứng cho sự cân bằng tuyệt vời của tự nhiên. Khi hiểu được điều này, ta sẽ biết trân trọng hơn giá trị của từng sinh vật, từng mật xích nhỏ bé trong bức tranh lớn của sự sống. Chuỗi thức ăn là gì? Nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó lại là thứ rất quan trọng, giúp mọi thứ trên trái đất này cân bằng và tồn tại. Chuỗi thức ăn không chỉ là một cái tên trong sách vở, mà nó còn kể về sự gắn kết, sự phụ thuộc và cách năng lượng được truyền từ loài này sang loài khác trong tự nhiên. Các bạn cứ hình dung nó giống như một sợi dây xích dài, mỗi mặt xích đều rất quan trọng. Nếu một mặt xích bị đứt, cả sợi dây sẽ bị ảnh hưởng, thậm chí là hỏng hết. Chuỗi thức ăn cho chúng ta thấy các loài vật gắn bó với nhau chặt chẽ thế nào, dù là loài nhỏ bé nhất. Mỗi mặt xích là một loài vật, nối lại với nhau để cho thấy con gì ăn con gì. Từ những con côn trùng bé xíu, cho đến những con thú lớn đi săn, tất cả đều là một phần không thể thiếu trong bức tranh lớn của tự nhiên. Ví dụ nha, châu chấu ăn lá cây, nhái ăn châu chấu, rắn ăn nhái, rồi diều hâu lại ăn rắn. Mỗi lần ăn uống như vậy không chỉ để sống sót, mà còn là cách năng lượng được truyền đi, giúp cả hệ sinh thái tiếp tục tồn tại. Chuỗi thức ăn chính là dòng chảy của năng lượng, từ chỗ này sang chỗ khác. Năng lượng bắt đầu từ mặt trời, cây cối hấp thu, rồi truyền qua từng mặt xích, từng con vật, tạo thành một vòng tuần hoàn không bao giờ ngừng nghỉ. Năng lượng không tự nhiên mà có,
cũng không tự nhiên mà mất đi, nó chỉ chuyển từ cơ thể này sang cơ thể khác thôi. Khi một con vật ăn con vật khác, nó sẽ nhận được năng lượng và chất dinh dưỡng để tiếp tục sống và lớn lên. Lá cây lấy năng lượng từ mặt trời qua quá trình gọi là quàng hợp. Đây là bước khởi đầu cho mọi chuỗi thức ăn, vì cây cối là những nhà sản xuất chính, tạo ra nguồn năng lượng đầu tiên cho các loài vật khác. Trâu trầu ăn lá cây, nhái ăn trâu trầu. Mỗi mặt xích tiếp theo đều nhận năng lượng từ mặt xích trước, tạo thành một dòng chảy liên tục và vững chắc. Mỗi loài vật giống như một trạm trung chuyển năng lượng, nhận từ loài trước rồi truyền cho loài sau. Nếu một mặt xích bị mất đi, dòng chảy năng lượng sẽ bị ngắt quãng, ảnh hưởng đến cả hệ sinh thái. Sợi dây này chính là mạch máu của hệ sinh thái, nó giúp mọi thứ vận hành trơn tru, từ cổ cây, những con vật nhỏ, cho đến những loài săn mới mạnh mẽ nhất. Chuỗi thức ăn bắt đầu từ những sinh vật tự tạo ra thức ăn cho mình, thường là cây cối, với khả năng quàng hợp, tự tạo ra thức ăn cho mình và cho các loài khác. Rồng biển là nhà sản xuất ở dưới nước, cung cấp sự sống cho rất nhiều loài vật biển, không chỉ trên cạn, mà dưới đại dương, chuỗi thức ăn cũng hoạt động tương tự, với các loài thực vật biển đóng vai trò nền tảng. Sau đó là những con vật ăn thực vật như thỏ, nai hay các loài ăn cỏ khác. Chúng là cầu nối giữa cây cối và các loài ăn thịt. Rồi đến những con vật ăn thịt như sư tử, sói hay chim săn mồi. Chúng tiếp tục quá trình truyền năng lượng. Chúng giúp kiểm soát số lượng động vật ăn cỏ, giữ cho hệ sinh thái được cân bằng. Chuỗi thức ăn dài hay ngắn tùy thuộc vào nơi chúng sống. Ở rừng rậm, chuỗi có thể phức tạp và dài hơn, trong khi ở đồng cỏ hay sa mạc, chuỗi có thể ngắn và đơn giản hơn. Khi nhiều chuỗi đan xen vào nhau, tạo thành một lưỡi thức ăn, nó phức tạp như một xã hội thu nhỏ vậy. Lưỡi thức ăn giúp hệ sinh thái linh hoạt hơn, chống chịu tốt hơn khi môi trường thay đổi. Quy tắc cơ bản là có kẻ ăn và bị ăn tạo nên dòng chảy năng lượng liên tục. Đó là quy luật không thay đổi của tự nhiên, nơi mọi sinh vật đều có vai trò riêng, góp phần duy trì sự sống trên hành tinh này. Nói về mặt xích đầu tiên, sinh vật sản xuất, đây là nền móng của thế giới sống, như nhà máy lớn vậy đó. Sinh vật sản xuất là cây cối, tao, rồng biển, chúng tự tạo ra thức ăn cho mình. Vũ khí của chúng là chất diệp lực và quá trình quang hợp. Nguyên liệu thì đơn giản thôi, ánh sáng mặt trời, khí carbonic và nước. Qua quá trình quang hợp, chúng tạo ra đường glucose, đó là năng lượng cho bản thân và cho các sinh vật khác nữa. Không có chúng thì không có sự sống đâu. Nếu cây xanh biến mất, động vật ăn cỏ sẽ chết đói, rồi kéo theo cả động vật ăn thịt cũng chết theo. Sinh vật sản xuất còn tạo ra oxy cho chúng ta thở nữa đó. Vai trò của chúng không thể thay thế được, chúng là nền tảng của sự sống. Nhìn cây cỏ, hãy nhớ đó là những nhà máy năng lượng vĩ đại. Chúng là mắt xích đầu tiên, quan trọng nhất trong chuỗi thức ăn. Tôn trọng cây xanh là tôn trọng sự sống của chính chúng ta. Sau nhà sản xuất là sinh vật tiêu thụ nhóm đông đảo nhất. Chúng không tự tạo năng lượng, phải ăn sinh vật khác để sống. Cuộc đời chúng là hành trình tìm kiếm năng lượng. Sinh vật tiêu thụ bậc một ăn thực vật như thỏ, hươu, trâu trầu. Chúng chuyển hóa năng lượng từ thực vật thành thịt, là nguồn thức ăn cho bậc cao hơn. Tiếp theo là sinh vật tiêu thụ bậc 2, ăn thịt bậc 1 như cáo, chim sâu, ếch. Sinh vật tiêu thụ bậc 3 ăn bậc 2 như rắn, đại bàng. Mỗi bậc có vai trò ăn cỏ kiểm soát thực vật, ăn thịt kiểm soát ăn cỏ. Chúng giúp loại bỏ cá thể yếu, làm quần thể khỏe mạnh hơn, mọi thứ liên kết chặt chẽ, tạo sự cân bằng đồng. Sự tồn tại của nhóm này phụ thuộc vào nhóm kia, tạo nên trật tự hoàn hảo trong thế giới tưởng chừng hỗn loạn. Mỗi loài đều có vai trò không thể thiếu. Sự cân bằng này duy trì hệ sinh thái ổn định. Khi cây chết, động vật chết, ai dọn dẹp nhỉ? Đó chính là các bạn sinh vật phân giải đó. Chúng là những vi khuẩn nhỏ xíu, những cây nấm đủ màu sắc giống như những công nhân vệ sinh chăm chỉ của trái đất vậy. Khi các sinh vật khác chết đi, chúng sẽ phân hủy những chất hữu cơ phức tạp thành các chất dinh dưỡng đơn giản, trả lại cho đất. Nhờ quá trình này mà vòng tuần hoàn vật chất trong tự nhiên được khép kín, cây cối lớn lên nhỏ dinh dưỡng từ đất, động vật ăn cây, rồi khi chúng chết đi, các bạn sinh vật phân giải lại giúp trả dinh dưỡng về cho đất. Cụ thể, mọi thứ cứ xoay vòng. Nếu không có những anh hùng thầm lặng này, chất dinh dưỡng sẽ bị mắc kẹt, đất đai sẽ cằn còi và cả chuỗi thức ăn sẽ bị phá vỡ mặt. Trong vở kịch lớn của tự nhiên, không có vài nào là nhỏ bé hay vô dụng cả. Sinh vật phân giải không cần phải đi săn mồi, nhưng công việc thầm lặng của chúng lại quyết định sự bền vững của cả hệ sinh thái đấy. Chúng giúp đảm bảo rằng không có gì bị lãng phí và sự sống luôn tiếp nối từ cái chết. Đó là một bài học tuyệt vời về sự tái sinh và tính liên tục của cuộc đời. Mỗi loài dù lớn hay nhỏ đều có vai trò không thể thiếu trong hệ sinh thái của chúng ta. Ở Việt Nam mình, chuỗi thức ăn rất phong phú và đa dạng đó các bạn. Từ rừng núi, biển cả đến đồng bằng, mọi nơi đều là một sân khấu riêng biệt. Trong những khu rừng như Cúc Phương hay Cát Tiên, cây cối xanh tốt nhỏ quang hộp, tạo ra nguồn sống cho muôn loài. Những chú sóc thì ăn hạt, những chú hươu nai thì gặm lá non, chúng là những sinh vật tiêu thụ bậc một đó. Rồi đến lượt chăn, cây hương đi săn mồi, hay báo hoa mai rình vặt hươu nai.
Cả một mạng lưới sự sống phức tạp như vậy giúp rừng luôn giữ được sự cân bằng. Còn ở biển Trường Sa, Hoàng Sa của chúng ta, những sinh vật phù du và rộng tạo nhỏ bé lại là những nhà sản xuất chính. Tôm, tép thì ăn phù du, cá nhỏ hơn thì ăn tôm tép, rồi cá lớn lại ăn cá nhỏ. Chuỗi thức ăn dưới biển cũng khốc liệt không kém gì trên cạn đâu nha. Về với đồng bằng sông Cửu Long, cây lúa chính là nhà sản xuất khổng lồ. Chuột, châu chấu ăn lúa, rồi rắn săn chuột, chim lại bặt châu chấu. Ngay cả con người chúng ta cũng là một mặt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn này đó. Từ rừng xanh, biển cả đến những cánh đồng lúa, chuỗi thức ăn đã minh chứng cho sự giàu có và đa dạng của thiên nhiên Việt Nam. Trong chuỗi thức ăn, sư tử hổ, đại bàng hay cá mập là những kẻ săn mồi đỉnh cao. Chúng có sức mạnh, kỹ năng săn mồi điêu luyện và gần như không có kẻ thù tự nhiên nào. Sư tử được mệnh danh là vua đồng cỏ, họ là chúa tể rừng xanh, còn cá mập là nỗi khiếp sợ của đại dương. Chúng đứng ở cuối chuỗi thức ăn, giúp điều chỉnh số lượng các loài khác và duy trì sự cân bằng của tự nhiên. Nhưng danh xưng trùm cuối này không phải là tuyệt đối đâu nhé. Một con sư tử già yếu có thể bị đàn linh cầu tấn công, hay cá mập cũng có thể bị cá voi sát thủ hạ gục. Và khi chết đi, chúng sẽ trở thành bữa tiệc cho vi khuẩn và nằm. Vậy nên, khái niệm đứng đầu chỉ là tương đối thôi, không có ai là bất khả chiến bại cả. Quyền lực của chúng cũng có giới hạn trong hệ sinh thái và phải tuân theo quy luật tự nhiên. Chúng phụ thuộc vào những mật xích bên dưới, không có linh dương thì sư tử cũng chết đói thôi. Ngai vàng của chúng được xây dựng trên nền tảng của một hệ sinh thái khỏe mạnh, không có vừa tuyệt đối, chỉ có sự cân bằng mà thôi. Con người là kẻ săn mồi đặc biệt, đứng ngoài chuỗi thức ăn thông thường. Không giống như các loài động vật khác, chúng ta không bị giới hạn bởi bản năng hay khả năng thể chất. Thay vào đó, trí tuệ và sự sáng tạo đã giúp con người vượt qua mọi rào cản tự nhiên, trở thành một thế lực có thể thay đổi cả hành tinh. Với trí thông minh, công cụ, công nghệ, con người là kẻ săn mồi đáng sợ nhất. Chúng ta không chỉ săn bắt bằng tay không, mà còn phát minh ra vũ khí, bẫy và các phương tiện hiện đại để kiểm soát và khai thác thiên nhiên. Từ những chiếc giáo thô sơ thời tiền sử đến các thiết bị tối tân ngày nay, con người đã không ngừng mở rộng phạm vi ảnh hưởng của mình lên mọi hệ sinh thái. Chúng ta ăn thực vật, động vật ăn cỏ và cả loài săn mồi. Thực đơn của con người đa dạng đến mức hiếm có loài nào sánh kịp. Điều này cho phép chúng ta thích nghi với mọi môi trường, từ rừng rậm, sa mạc đến vùng cực lạnh giá. Không chỉ là kẻ săn mồi, con người còn là kẻ thu thập, nuôi trồng và lại tạo ra những nguồn thực phẩm mới, làm thay đổi cả cấu trúc của chuỗi thức ăn tự nhiên. Con người dường như đứng trên đỉnh mọi chuỗi thức ăn. Chúng ta không còn là một phần nhỏ bé trong tự nhiên, mà đã trở thành nhân tố quyết định sự tồn vong của nhiều loài khác. Những thành phố mọc lên, rừng bị thu hẹp, đồng cỏ biến mất, tất cả đều là dấu ấn của sự thống trị này. Nhưng quyền năng đó là con dao hai lưỡi. Sức mạnh kiểm soát thiên nhiên vừa mang lại lợi ích, vừa tiềm ẩn nguy cơ hủy diệt. Khi con người can thiệp quá sâu, những hậu quả không lường trước có thể xảy ra, làm mất cân bằng hệ sinh thái vốn mong manh. Sư tử săn mồi để sống, con người săn bắt vì lợi nhuận. Động vật hoang dã chỉ giết để tồn tại, còn con người nhiều khi săn bắn chỉ để thỏa mãn nhu cầu vật chất hoặc giải trí. Những cuộc săn bắn thể thao, buôn bán động vật quý hiếm đã đẩy nhiều loài lên bờ vực tuyệt chủng. Chúng ta săn tê giác, vồi, cá mập không vì đói, mà vì ham muốn. Những chiếc sừng, ngà voi vây cá mập trở thành biểu tượng của sự giàu sang quyền lực, bất chấp hậu quả tàn khốc cho tự nhiên. Hàng ngàn cá thể bị giết hại mỗi năm chỉ để phục vụ cho những nhu cầu không thiết yếu. Hoạt động của con người phá vỡ môi trường sống, chất phá rừng gây ô nhiễm. Không chỉ săn bắt, chúng ta còn khai thác tài nguyên quá mức, xả thải hóa chất, làm biến đổi khí hậu. Những dòng sông từng trong xanh giờ đây ngập rác thải, không khí ô nhiễm, rừng già bị tàn phá không thương tiếc. Chúng ta không chỉ loại bỏ mắt xích, mà cắt đứt cả sợi dây, làm sụp đổ lưới thức ăn. Khi một loài biến mất, hàng loạt loài khác cũng bị ảnh hưởng, tạo ra hiệu ứng domino nguy hiểm. Hệ sinh thái vốn cân bằng hàng triệu năm có thể sụp đổ chỉ trong vài thập kỷ bởi tác động của con người. Con người lẽ ra phải bảo vệ cân bằng, nhưng lại phá vỡ cân bằng lớn nhất. Chúng ta có đủ kiến thức để hiểu về sự mong manh của tự nhiên, nhưng lại thường bỏ qua những cảnh báo, tiếp tục khai thác và tàn phá mà không nghĩ đến hậu quả lâu dài. Trí tuệ con người nên dùng để bảo vệ, không phải phá hủy. Chúng ta có thể lựa chọn trở thành người bảo vệ thiên nhiên, phục hồi những gì đã mất và xây dựng một tương lai bền vững cho mọi loài. Những hành động nhỏ như trồng cây, bảo vệ động vật, giảm rác thải đều góp phần làm lành vết thương cho trái đất. Chúng ta cần sống hài hòa, trở thành người làm vườn khôn ngoan. Hãy học cách tôn trọng và gìn giữ sự đa dạng sinh học, bởi mỗi loài đều có vai trò riêng trong mạng lưới sự sống. Khi con người biết lắng nghe và hòa mình vào tự nhiên, chúng ta sẽ tìm lại được sự cân bằng đã mất, bởi vì chúng ta cũng chỉ là một mặt xích trong chuỗi thức ăn khổng lồ. Dù mạnh mẽ đến đâu, con người vẫn phụ thuộc vào tự nhiên để tồn tại. Hãy nhớ rằng, bảo vệ thiên nhiên cũng chính là bảo vệ chính mình và tương lai của nhân loại. Sau khi đi một vòng, chúng ta nhận ra rằng
Không có kẻ đứng đầu tuyệt đối đâu các bạn ạ. Cái khái niệm định chuỗi thức ăn ấy, nó chỉ đúng trong một phạm vi nhỏ thôi. Mọi loài vật, mỗi cái cây đều là một phần của vòng tuần hoàn lớn hơn, tất cả đều phải tuân theo quy luật tự nhiên. Sư tử thì cần linh dương để ăn, linh dương thì cần cố để sống, còn cố thì lại cần đặt màu mỡ để phát triển. Mọi thứ đều được liên kết với nhau, tạo thành một vòng tròn hoàn hảo. Tự nhiên không vận hành theo kiểu độc tài đâu, mà theo nguyên tắc phụ thuộc lẫn nhau. Điều quan trọng không phải là tìm ra kẻ mạnh nhất, mà là sự cân bằng. Mỗi loài đều có vai trò riêng, một vị trí không thể thay thế trong vở kịch của sự sống. Chính sự đa dạng này đã tạo nên sự ổn định và bền vững cho cả hệ sinh thái. Chúng ta, con người, có trách nhiệm rất lớn, không nên tự cho mình cái quyền làm vua đâu nhá. Sống hài hòa, chăm sóc trái đất là trách nhiệm của mỗi chúng ta. Phá vỡ sự cân bằng tự nhiên là chúng ta đang tự phá hủy nền tảng tồn tại của chính mình đấy.